Chào mừng toàn thể các bạn đã đến với chương trình radio tư vấn online của công ty Tân Đại Dương, là công ty tư vấn hàng đầu Việt Nam với nhiều năm kinh nghiệm trong lĩnh vực tư vấn du học và du lịch các nước. Sam Cooke là một trường đại học công lập hàng đầu của Úc. Đây là trường đại học nằm trong top 400 trường tốt nhất của thế giới. Đại học Sam Cooke được vinh dự xếp hạng trường đại học có chất lượng giáo dục đạt tiêu chuẩn 5 sao, nằm trong top 400 trường hàng đầu thế giới, là một trong 17 trường duy nhất của Úc được nêu tên trong bảng xếp hạng của các trường đại học tốt nhất. Được thành lập năm 1979 tại Queensland và xây dựng khu học xá thứ hai tại Cairns năm 1987. Năm 2003, Đại học Sam Cooke tại Singapore chính thức khai giảng và là khu học xá đầu tiên ở châu Á của trường đại học này. Chương trình đào tạo của trường tại đây đạt tiêu chuẩn và chất lượng giáo dục của Úc. Đại học Sam Cooke tại Singapore rất thuận tiện khi đi bằng phương tiện cá nhân hoặc công cộng. Sinh viên của Đại học Sam Cooke được học tập trong môi trường giáo dục của nước Úc với đầy đủ tiện nghi, hệ thống internet không dây rất thuận tiện cho sinh viên sử dụng máy tính xách tay. Sinh viên Đại học Sam Cooke đều tìm thấy ở đây một môi trường học tập quốc tế với rất nhiều sinh viên đến từ 26 nước trên thế giới như là Úc, New Zealand, Mỹ, Đức, Thụy Sĩ, Ấn Độ, Trung Quốc, Malaysia, Việt Nam, Lào, Thái Lan, v.v. Và để tìm hiểu về thông tin hồ sơ du học tại Singapore, các bạn vui lòng liên hệ đến các chuyên viên tư vấn của Tân Đại Dương để được hỗ trợ qua hotline 099 6277 629 và 0166 515 7271. Và những lý do dưới đây, sinh viên đã lựa chọn Đại học Sam Cooke đó là chương trình học rút ngắn thời gian. Sinh viên có thể chọn học 12 môn học trong một năm, trong khi ở Úc chỉ có thể học 8 môn vì mỗi năm sinh viên đã mất hết 4 tháng nghỉ hè. Thứ hai là thủ tục visa đơn giản. Lớp tiếng Anh dành cho sinh viên chưa có điểm IELTS hoặc TOEFL IBT. Chương trình giáo dục và bằng cấp của Úc có giá trị như khi sinh viên học tại Úc. Học phí và các chi phí khác thấp hơn nhiều so với ở Úc. Khóa học thạc sĩ không yêu cầu kinh nghiệm làm việc. Sinh viên học cử nhân kinh doanh được lựa chọn học thêm một chuyên ngành ngoài chuyên ngành mình đang học, tức là bằng kép, mà không cần phải trả thêm bất kỳ khoản phí nào. Sinh viên học thạc sĩ công nghệ thông tin có thể đăng ký chương trình cấp bằng kép thạc sĩ quản trị kinh doanh và thạc sĩ công nghệ thông tin. Có 3 kỳ khai giảng mỗi năm cho các khóa học cử nhân và thạc sĩ, học bổng bán phần dành cho sinh viên, quà tặng iPad dành cho tất cả sinh viên tới học tại trường vào năm 2014, hoạt động ngoại khóa phong phú, bóng đá, ngày hội văn hóa, v.v. Và để được hỗ trợ các thủ tục về hồ sơ du học, điều kiện nhập học của trường một cách tốt nhất, các bạn hãy liên hệ ngay với đại diện tuyển sinh chính thức của trường tại Việt Nam, công ty du học Tân Đại Dương qua hotline 099 6277 629 và 0166 515 7271, hoặc các bạn có thể truy cập vào các website của công ty tandaiduong.edu.vn và tddvn.com. Xin lưu ý với các bạn là hiện nay công ty Tân Đại Dương chỉ có 3 nơi và không có chi nhánh ở các tỉnh phía Bắc. Xin chào các bạn, nói đến du học thì Úc có lẽ là một trong những danh sách được các bạn Việt Nam lựa chọn nhiều nhất. Nhưng làm sao có được visa Úc? Thì trong chương trình hôm nay có sự góp mặt của bạn Tiêu Yến Bích, bạn vừa đậu visa Úc sẽ cùng chia sẻ những cái kinh nghiệm thực tế như thế nào nhé. Chào Yến Bích. Dạ, em chào chị. Thì Yến Bích có thể giới thiệu đôi nét về bản thân của Yến Bích được hay không? Dạ, em tên là Tiêu Yến Bích. Em hiện đang là sinh viên năm nhất trường Đại học Ngoại ngữ Tin học Thành phố Hồ Chí Minh, ngành ngôn ngữ Anh. Thì tại sao em lại chọn Úc để du học? Dạ, bởi vì em thấy Úc là một đất nước thân thiện, có khí hậu ôn hòa, đồng thời ngành giáo dục cũng phát triển, bằng cấp được công nhận quốc tế, nên và em cũng có người thân nữa, cho nên em chọn Úc là nơi em đến để học tập. Thì qua Úc em sẽ học chuyên ngành gì? Dạ, qua Úc em sẽ học ngành quản trị nhà hàng khách sạn ở trường Đại học Charles Darwin, bang Victoria. Thì cái dự định của em sau khi em học xong ở Úc thì như thế nào? Dạ, sau khi em học xong ở Úc thì em sẽ xin ở lại 2 năm để làm việc và lấy kinh nghiệm cho bản thân. Sau đó em sẽ về Việt Nam để gần được gia đình và em sẽ phát triển sự nghiệp của mình. Tại vì lý do tại sao em lại chọn ở Úc để học ngành du lịch khách sạn mà không lại chọn ở Thụy Sĩ? Dạ, em thấy Úc cũng có ngành du lịch phát triển, đồng thời có rất nhiều điểm đến thu hút du khách, cho nên em chọn Úc là nơi em học cái ngành du lịch khách sạn. Thì qua đâu em biết được công ty Tân Đại Dương? Dạ, bạn em đã
là làm hồ sơ ở đây và bạn em đã đi Úc. Rồi người nào làm hồ sơ với em tại công ty? Dạ chị Thúy rất dễ thương chị rất thân thiện. Em có thắc mắc gì em hỏi chị đều giải đáp cho em hết. Rồi nói chung là chị cũng hiền chị. Em thấy Tân Đại Dương làm hồ sơ rất tốt. Em hầu như là không có phải lo về hồ sơ của mình. Mỗi tiến trình tới đâu thì chị Thúy đều báo cho em hết. Rồi cần những gì thì em chỉ cần cung cấp. Và còn rất là nhiều chia sẻ của các bạn đậu visa Úc thì các bạn có thể tham khảo qua website tândaidương.edu.vn. Một lần nữa, Tân Đại Dương xin cảm ơn Yến Bích đã tham gia trong chương trình chia sẻ hôm nay, và Tân Đại Dương xin chúc cho Yến Bích qua Úc học tập thật tốt. Dạ em cảm ơn chị.